Bộ phim sắp ra mắt của Thành Nghị có chủ đề đa dạng và rất bắt mắt. Anh quá đẹp trai trong vai diễn này. Trước tiên chúng ta hãy nói về bộ phim rất được mong đợi Going to Mountain NCC. Bộ phim này được chuyển thể từ tiểu thuyết võ thuật kinh điển Anh hùng Trung Hoa của tác giả Uyên Duyên, nhưng cũng khéo léo lồng ghép bối cảnh mới lạ du hành qua một cuốn sách. Câu chuyện bắt đầu với Sâu Minh Minh, một chàng trai trẻ yêu thích tiểu thuyết võ thuật nhưng lại bị cuộc sống thực tại làm cho kiệt quệ. Anh vô tình du hành vào một cuốn sách và bước vào thế giới võ thuật hào hiệp và đầy nhiệt huyết từ góc nhìn của người anh hùng trong tiểu thuyết, Tiểu Thu Thủy. Lúc đầu, Tiểu Thu Thủy chỉ là một kiếm sĩ trẻ tuổi, võ công thấp nhưng lại có nhiều đam mê. Trong quá trình lang thang khắp thế gian, chàng đã trải qua vô số gian khổ, nguy hiểm, cũng như những thử thách sống còn. Ông tiếp tục lớn lên trong máu và nước mắt, và cuối cùng trở thành một người đàn ông hào hiệp, trung thành và bảo vệ đất nước. Trong vở kịch, Thành Nghị đảm nhiệm 3 vai diễn, đó là chàng thanh niên hiện đại Tiêu Minh Minh, hiệp sĩ Tiêu Thu Thủy và cao thủ quyền Anh phản diện Lý Thần Châu. Đây chắc chắn là một thử thách rất lớn đối với khả năng diễn xuất của anh. Mỗi bản dạng có những đặc điểm tính cách và hành sáu hoàn toàn khác nhau. Sự tầm thường và bất lực của Tiêu Minh Minh, sự chính nghĩa nồng nhiệt của Tiêu Thu Thủy, sự bá đạo và tàn nhẫn của Lý Sâm Châu. Thành Nghị có thể tự do chuyển đổi giữa 3 vai trò này, điều này thực sự rất thú vị để suy nghĩ. Chỉ qua những đoạn giới thiệu và áp phích đã phát hành cho đến nay, người ta có thể cảm nhận được bầu không khí võ thuật tràn ngập. Trang phục cổ trang của Thành Nghị trông rất đẹp trai và những cảnh chiến đấu của anh ấy rất mượt mà, khiến mọi người không thể chờ đợi để xem chương trình phát sóng. Chúng ta hãy cùng xem Trường An Nhị Thập Tử Kế, một bộ phim cổ trang đầy hấp dẫn và hồi hộp. Trong phim, Thành Nghị vào vai Tạ Hoài An, một chiến lược gia không có lực lượng mang trong mình nỗi hận vì gia đình mình bị diệt vong. Ông ẩn núp ở Trường An 10 năm, qua lại với các quan lại quyền lực từ khắp mọi nơi và lên kế hoạch trả thù từng bước một bằng chỉ số ít cực cao và chiến lược phi thường của mình. Ở thành Trường An, nơi mật vệ bám rễ sâu, thế lực các bên đều phức tạp, mỗi bước đi đều đầy rẫy nguy hiểm, chỉ cần bất cẩn một chút cũng sẽ bị nguyền rủa vĩnh viễn. Nhưng Tạ Hoài An, dựa vào trí tuệ và lòng dũng cảm của mình, dần dần khám phá ra bí ẩn của quá khứ thông qua những cuộc tranh chấp gian trá trên sông hồ và những trận chiến bí mật trong triều đình. Dàn diễn viên của bộ phim này rất hoành tráng, với các diễn viên kỳ cựu như Lưu Dịch Quân, Vương Kim Tùng và Nghê Đại Hồng cùng nhau diễn xuất trên một sân khấu với Thành Nghị. Hãy tưởng tượng xem Tạ Hoài An do Thành Nghị thủ vai sẽ dùng trí tuệ của mình để phá vỡ thế bế tắc như thế nào khi được bao quanh bởi những diễn viên kỳ cựu này. Chỉ nghĩ đến thôi cũng thấy thú vị rồi. Hơn nữa, mỗi tập phim sẽ đưa ra một chiến lược để giải quyết bí ẩn, chẳng hạn như đốt lửa tấn công đường lính ẩn và làm mất lòng hổ vệ năm. Phim khéo léo kết hợp yếu tố hồi hộp và âm mưu, đồng thời kết hợp tính thẩm mỹ kiến trúc của thời nhà Đường thịnh vượng, dựa trên Tân Đường Thư và tiết lộ cho chúng ta những bí mật chưa được biết đến về sự kế thừa quyền lực của hoàng đế. Tiếp theo là Foxy Bí rất mạnh mê cử, John Paul, một bộ phim truyền hình chuyển thể từ bộ truyện tranh hàng đầu Trung Quốc và đã thu hút được nhiều sự chú ý ngay từ đầu. Thành Nghị vào vai Vương Tuyền Phú Quý, võ sĩ hàng đầu của đạo giáo trong vở kịch. Ông đã được huấn luyện thành một chiến binh đạo giáo từ khi còn nhỏ. Mặc dù sở hữu sức mạnh to lớn, anh vẫn sống trong xiềng xích nặng nề và khao khát tự do trong lòng. Tình yêu bị cấm đoán của chàng với tinh linh Nhện Thanh Đồng trở thành điểm nhấn cốt lõi của toàn bộ câu chuyện. Một người là bậc thầy đạo giáo chuyên diệt quỷ và quái vật, người kia là linh hồn nhện từ thế giới quỷ. Tình yêu của họ được định sẵn sẽ đầy thăng trầm và đau khổ vì sự đối đầu giữa thế giới con người và thế giới ma quỷ. Xét theo những kiểu tóc đã được tiết lộ cho đến nay, kiểu tóc trắng của Thành Nghị đã khôi phục lại quyền lực và sự giàu có của hoàng gia trong anime, và tính khí lạnh lùng và xa cách của anh ta cũng được thể hiện rõ. Đứng cùng với Thanh Đồng do Lý Nhất Đồng thủ vai, họ có cảm nhận mạnh mẽ về CP. Những cảnh cảm động trong vở kịch, chẳng hạn như vạn kiếm đâm xuyên tim, đã khiến người hâm mộ sách và người hâm mộ anime mong chờ. Tôi tự hỏi Thành Nghị và Lý Nhất Đồng sẽ diễn giải câu chuyện tình yêu đẹp đẽ và đau lòng này như thế nào. Tác phẩm cuối cùng là Khát vọng anh hùng, lấy bối cảnh lịch sử là biến cố thổ mộc thời nhà Minh và kể về câu chuyện của một nhóm nhân vật có ảnh hưởng và tràn đầy lòng yêu nước. Trong vở kịch này, Trình Nghi vào vai Lục Vân, từ một học giả nho giáo duy tâm, sau khi trải qua nhiều biến cố của số phận, ông dần trở thành một hiệp sĩ bi tráng. Đồng thời là phép thử toàn diện cho kỹ năng diễn xuất của Thành Nghị, cách ông diễn giải sự xung đột giữa tính cách của một học giả nho giáo và tinh thần hiệp sĩ, và cách ông thể hiện sự đấu tranh và kiên trì của Nuôn trong những tình huống khó khăn. Tất cả đều là những điều mà mọi người đang mong đợi. Hơn nữa, dàn diễn viên của bộ phim cũng rất mạnh. Lý Nghệ Đồng, Vương Thiên Nguyên, Trịnh Nghiệp Thành, Tiêu Thuận Giao và nhiều diễn viên nổi tiếng khác cùng nhau khắc họa bức chân dung tập thể này trong thời kỳ khó khăn. Tôi tin rằng họ sẽ mang đến cho chúng ta một kiệt tác võ thuật tuyệt vời tràn đầy tình cảm gia đình và đất nước. Khi kết thúc cảnh quay này, đội mũ đạo cụ đã đến được 47 vết nứt trên lưỡi kiếm, đến tương ứng chính xác với số lần châm cứu trên đầu gối của anh ấy. Đằng sau 700 triệu lượt xem lan truyền trên TikTok là hồ sơ bệnh án của đội ngũ y tế trên phim trường, nổi mề đay cấp tính do ngâm mình trong nước lạnh, bầm tím vùng thắt lưng do dây cáp bị đứt và mùi ngải cứu luôn thoang thoảng từ xe AV sau giờ làm việc. Cuốn sổ ghi chép đẫm máu trong cảnh chiến đấu hiệu ứng đặc biệt chuyển động chậm trong phim võ thuật từ lâu đã trở thành thông lệ trong ngành. Nhưng Thành Nghị vẫn kiên quyết cạnh tranh với đội mũ đạo cụ. Trước khi quay cảnh rừng tre, anh đã thử 30 thanh kiếm trong nhà kho, cầm những thanh kiếm sắt nặng 5 pôn và liên tục chém vào không khí. Không đủ lớn, anh thở hổn hển và lắc đầu, một thanh kiếm thật chém gió phải tạo ra tiếng huýt sáo chứ.
Khi cảnh quay chính thức bắt đầu, người đóng thế ngồi xổm sau màn hình và chờ lệnh, nhưng anh đột nhiên xé băng đầu gối. Tôi không thể diễn cảnh co giật khi bị đánh. Hiệp hội Kendo Nhật Bản đã đăng lại đoạn clip với nội dung gây sốc. Diễn viên Trung Quốc đập vỡ bong bóng võ thuật bằng xương của họ. Sau đó, khán giả mới hiểu được cảnh Lý Liên Hoa bám vào tường và nôn đến một blogger y khoa chỉ ra rằng góc độ mà các ngón chân của anh ấy cong vào trong cơn co giật mô phỏng chính xác phản ứng bệnh lý cũ. Anh chứng ngộ độc thần kinh. Đạo diễn võ thuật kỳ cựu Vương Vĩnh Cương thở dài trong một cuộc phỏng vấn. Bây giờ diễn viên phải dùng 8 lớp bọt biển khi quay cảnh ngã, nhưng anh chàng này lại ngã xuống đá cuội. Từ những mẫu vật đẹp đến kính hiển sáo sống, bạn còn nhớ cảnh nổi tiếng sau trận chiến quyết định của Lý Tương Nghi vào một đêm tuyết rơi không? Thành Nghi en cảnh nôn ra huyết tương 17 lần. 3 lần đầu tiên, huyết tương quá loãng và trông giống nước ép cà chua. Lần thứ 5, nó chuyển sang màu đen tím nhớt. Lần thứ 10, ông yêu cầu trộn thêm hạt vừng để tạo cục máu đông. Ở giai đoạn cuối của quá trình ngộ độc, sẽ có các mảnh nội tạng, ông giải thích, chỉ vào vết đỏ sẫm ở khóe miệng trong đoạn phim phát lại. Sự điên rồ này đã khiến lớp học đối thoại của Đại học Bắc Kinh sử dụng màn trình diễn 3 phần của ông làm tài liệu giảng dạy. Lần đầu tiên nghe Tiện Cổ Đạo nói ta tìm người 10 năm. Yết hầu của hắn khẽ động, nước ngược làn sóng nức nở đầu tiên. Lần thứ 2 nhấn mạnh vào từ tìm kiếm, nó giống như một con dao cùng cắt mở một vết khẻ cũ. Lần thứ 3 giọng nói đột nhiên vỡ ra và bùng nổ, và trợ lý nhiếp ảnh bên cạnh màn hình đã bật khóc ngay tại chỗ. Điều thậm chí còn đáng kinh ngạc hơn nữa là những hoạt động nhỏ trong vở kịch đô thị. Lý Liên Hoa chà ngón tay cái vào ngón trỏ khi nói dối, và vô thức liếm đầu ngón tay trước khi trả tiền mua đồ tạp hóa đến ghi chú trong kịch bản cho thấy tất cả những điều này đều là ngẫu hứng. Có một cảnh anh ấy đang nói chuyện với một đứa trẻ, lúc ngồi xổm xuống, anh ấy cố tình dùng gấu quần che đi thanh thét đỡ chân. Cựa đâm thủng lớp đường phủ của võ thuật trong khi những người cùng trang lứa vẫn đang dùng chiêu đừng bắt nạt anh chàng tội nghiệp. Lý Liên Hoa đã lê thân hình gầy gò của mình khắp chợ rau để mặc cả. Khán giả theo chân anh từ người giỏi nhất thế giới đến rơi vào vũng lầy khi Kiều Uyển Uyển tái hôn. Không ai trách mắng cô là không trung thủy. Sau khi Tô Tiểu Dũng tỏ tình, anh đã tự do đi lại. Câu nói phản động nhất là câu đến Địch Phi Sinh hỏi, cô Kiều không phải là người phụ nữ của anh sao? Lý Hương Di nghiêm túc sửa lại, cô ấy vẫn luôn thuộc về tôi. Khi một giáo sư luật hướng dẫn sinh viên phân tích vụ án ngôi nhà của phụ nữ, ông đã thốt lên. Cuộc thảo luận về tính chính đáng của sự phản kháng tập thể cuối cùng đã xuất hiện trong một vở kịch cổ trang. Có một biển báo có hình ảnh tĩnh từ bộ phim trên tuyến đường mòn đi bộ Pô Xô ở khu thắng cảnh Bạch Sơn Tổ, Chiết Giang. Khách du lịch thường chụp ảnh tự sướng bắt chước tư thế dựa vào gậy tre của Lý Liên Hoa. Người kiểm lâm mỉm cười nói, trước đây, khách du lịch hét lên tôi muốn san phẳng ngọn núi này. Nhưng bây giờ họ nói sống là tốt rồi. Chiếc đồng hồ ngu ngốc làm rung chuyển hoành điểm trợ lý của Thành Nghị có chế độ báo thức nổi tiếng. Nó sẽ dùng 3 giờ trước khi quay phim để nhắc bạn khởi động. Lúc đầu, các võ sĩ cười nhạo anh vì diễn xuất, cho đến một ngày một trận mưa lớn làm chậm trễ việc chuẩn bị. Và các nhân viên sản xuất vội va đến trường quay trong bóng tối và nhìn thấy anh luyện kiếm trong khi ướt sũng. Diễn cùng anh ấy giống như bị cuốn vào cơn lốc xoáy vậy. Shin Sang-si, người đóng vai Phương Đa Băng, phàn nàn trong buổi phát sóng trực tiếp. Khi tôi quá buồn ngủ không thể đứng dậy, anh ấy đang mài lưỡi dao nhà bếp. Sự nghiêm trọng này đã gây ra một phản ứng dây chuyền. Đội cứu hỏa đã chuyển thể kỹ thuật kiếm lụa đỏ thành bài tập thể dục buổi sáng. Và một diễn viên nhạc kịch nổi tiếng đã đưa đoạn độc thoại của Lý Liên Hoa vào vở kịch mới. Khi nhóm thảo luận Douban đang tranh luận về việc liệu cảm giác phân mảnh của Trang có phải là di sản của người anh hùng bất tử hay không, một người gì bán đậu phụ ở chợ rau đột nhiên ngắt lời. Cách bác sĩ trẻ lau mồ hôi giống hệt cách chồng tôi đang hóa trị. Câu trả lời không chuẩn bị sẵn trên bộ khi đội đạo cụ niêm phong thanh kiếm của Lý Tương Nghi, họ phát hiện ra một bí mật. Có một tờ giấy ghi chú do Trương Thành Nhi viết ở khe hở trên vỏ kiếm, trong đó có chép lại những câu thoại không được sử dụng. Giang hồ cũng giống như một bát mì dương xuân. Hiện nay, Bảo tàng kiếm Long Tuyền đã tái hiện lại thanh kiếm này và dòng chữ khắc ở câu cuối cùng trong vở kịch đã được thay đổi, không cần dựng bia tưởng niệm cho xương hiệp sĩ. Hoa sen có thể mọc trên mặt đất. Vào đêm mà điểm số của Douban tăng từ 8,3 điểm ban đầu lên 9,3 điểm, studio của Trang Nhi đã phát hành cảnh quay tổng kết. Anh ngồi gục trên ghế gấp uống thuốc Trung Quốc, với một túi chườm đá đang chảy máu buộc vào đầu gối. Phần bình luận tràn ngập các bình luận thay vì lời khen ngợi, mà là các mẫu đăng ký phòng khám và video hướng dẫn phục hồi chức năng do người xem tải lên, với chú thích nhất quán một cách đáng ngạc nhiên, hãy là một người sống vụng về với chính mình. Trong khi các ngôi sao nổi tiếng sử dụng diễn viên đóng thế để quay cảnh ăn uống, Thành Nghị lại ngâm mình trong nước lạnh 6 giờ để rèn luyện các động tác kiếm thuật đến liệu thanh kiếm gãy này có phá vỡ xiềng xích của phim võ thuật, hay là thứ gì đó khó khăn hơn trong lòng khán giả.